Có bao giờ bạn tự hỏi, nếu một người nước ngoài sống ở Việt Nam suốt nhiều năm, họ sẽ nhìn thấy đất nước này bằng đôi mắt như thế nào? Hôm nay, tôi sẽ kể cho bạn nghe câu chuyện đặc biệt của một cô gái Lào, người đã coi Việt Nam như quê hương thứ hai của mình. Trong ngày Quốc khánh ngày mùng 2 tháng 9 lịch sử, giữa những lá cờ đỏ sao vàng tung bay và tiếng diễu binh hào hùng, cô đã rơi nước mắt vì một khoảnh khắc thiêng liêng. Câu chuyện ấy sẽ khiến bạn không khỏi xúc động và tự hào. Hãy cùng tôi đi hết hành trình này nhé! Trước khi vào câu chuyện chính, tôi muốn kể một đoạn ngắn về bản thân và hành trình của tôi đến với quê hương thứ hai, Việt Nam. Nếu bạn không muốn nghe đoạn này thì có thể tua qua, tôi có đặt phân cảnh ở phần mô tả. Tôi là Khamla, một cô gái đến từ nước Lào. Đến giờ, đã tròn 8 năm kể từ ngày đầu tiên tôi đặt chân đến Hà Nội. Mỗi khi nhắm mắt lại, tôi vẫn nhớ rất rõ buổi sáng hôm ấy, chiếc xe khách dừng lại ở bến, tôi bước xuống giữa một thành phố xa lạ, vừa háo hức vừa lo lắng. Trong lòng tôi khi ấy là một mớ cảm xúc hỗn độn, một chút sợ hãi, một chút bỡ ngỡ và một niềm tin mãnh liệt rằng đây sẽ là một hành trình mới trong đời mình. Tôi rời quê hương không chỉ để học tập mà còn để thử thách bản thân. Việt Nam đối với tôi khi đó vừa gần gũi, vừa xa lạ. Chúng ta cùng chung một dải đất, cùng có dòng Mekong chảy qua, cùng có những giai điệu dân ca gần như hòa quyện. Nhưng khi thực sự bước đến, tôi mới thấy có bao nhiêu điều để khám phá, bao nhiêu điều khiến trái tim tôi rung động. Những ngày đầu, tôi chật vật với ngôn ngữ. Tôi còn nhớ, lần đầu tiên đi chợ, tôi chỉ biết nói mấy từ tiếng Việt vụng về. Nhưng thật kỳ lạ, dù tôi nói chưa tròn câu, những cô bán hàng vẫn mỉm cười, kiên nhẫn chờ tôi lựa chọn. Có lần, một bác xe ôm thấy tôi loay hoay, liền dừng lại hỏi han và tận tình chỉ đường. Những cử chỉ nhỏ ấy đã khiến tôi ấm lòng, xua tan đi sự lạc lõng nơi đất khách. Cứ thế, từng ngày trôi qua, Việt Nam dần bước vào tim tôi. Người ta thường nói, quê hương là nơi ta sinh ra. Nhưng tôi tin, quê hương cũng có thể là nơi ta tìm thấy sự yêu thương và chở che. Với tôi, Việt Nam từ đó đã trở thành quê hương thứ hai. Tôi đến Việt Nam không phải ngẫu nhiên. Từ khi còn là một cô bé ngồi trên ghế nhà trường, tôi đã nghe thầy cô kể rất nhiều về mối quan hệ gắn bó giữa Lào và Việt Nam. Trong sách vở, Việt Nam hiện lên như một người bạn lớn, thủy chung, từng kề vai sát cánh với đất nước tôi trong những năm tháng khó khăn nhất. Những câu chuyện ấy gieo vào lòng tôi một niềm tò mò, một sự khao khát được tận mắt nhìn thấy mảnh đất ấy, được cảm nhận cái tình anh em mà sách vở thường nhắc. Khi cơ hội đến, tôi đã quyết định sang Hà Nội để học tập và làm việc. Ban đầu, gia đình tôi lo lắng lắm, bởi vì đây là lần đầu tôi rời quê hương trong một khoảng thời gian dài. Nhưng hơn ai hết, chính tôi hiểu rằng mình cần một trải nghiệm mới để trưởng thành. Tôi muốn thử sức, muốn đi xa để học cách đứng vững bằng đôi chân của mình. Tôi còn nhớ, bố tôi đã nói trước ngày tôi đi, Việt Nam là anh em, con cứ yên tâm. Người Việt Nam sẽ thương con như con của họ. Câu nói ấy như một lời dặn dò, cũng là một niềm an ủi, giúp tôi mạnh mẽ hơn trong quyết định của mình. Và thật may mắn, những gì tôi trải qua sau này đã chứng minh rằng ông hoàn toàn đúng. Những ngày đầu ở Hà Nội với tôi thật sự là một thử thách lớn. Mọi thứ đều mới mẻ, từ cách đi lại, cách sinh hoạt cho đến từng món ăn hàng ngày. Tôi nhớ, lần đầu tiên bước vào một quán phở, tôi lúng túng không biết phải gọi món thế nào. Người phục vụ nói nhanh quá, tôi chỉ kịp gật đầu, và rồi khi bát phở nóng hổi được đặt xuống, tôi vừa bất ngờ vừa ngỡ ngàng. Ở Lào, chúng tôi cũng có món bún, món mì, nhưng hương vị phở Việt Nam thì hoàn toàn khác, đậm đà và tinh tế đến mức khó quên. Cũng có những lúc tôi cảm thấy hụt hẫng vì không hiểu người ta nói gì. Trên xe buýt, những mẩu chuyện cười của nhóm sinh viên Việt khiến cả xe bật cười, còn tôi chỉ ngồi im, bối rối vì không kịp bắt nhịp. Có đêm, tôi nằm trên chiếc giường trọ nhỏ, nhìn trần nhà và bật khóc. Tôi thấy mình bé nhỏ giữa một thành phố rộng lớn, thấy nỗi nhớ nhà dâng lên nghẹn ngào. Nhưng chính trong sự bỡ ngỡ ấy, tôi lại bắt đầu học được nhiều điều. Tôi học cách lắng nghe chậm rãi, học từng câu chào hỏi, từng cách cư xử nhỏ nhặt. Tôi tập làm quen với việc chen chúc trên những con phố đông người, tập thích nghi với nhịp sống hối hả nơi thủ đô. Mỗi ngày, từng chút một, Hà Nội dần mở lòng với tôi, và tôi cũng dần mở lòng với Hà Nội. Dù những ngày đầu nhiều bỡ ngỡ, nhưng tôi thật may mắn khi gặp được những con người tuyệt vời, họ đã khiến Hà Nội dần trở nên ấm áp hơn với tôi. Tôi còn nhớ, buổi chiều đầu tiên dọn về khu trọ, một cô bác hàng xóm mang sang cho tôi rổ rau muống, bảo ăn thử đi cháu, rau vườn nhà bác đấy.
Tôi bất ngờ lắm, vì không nghĩ mình, một người xa lạ, lại được đối xử thân tình đến vậy. Từ đó, mỗi khi thấy tôi đi học về muộn, bác lại mời sang ăn cơm, và những bữa cơm giản dị ấy đã khiến tôi thấy lòng mình dịu lại. Ở trường, tôi có những người bạn Việt Nam sẵn sàng chỉ tôi từng bài học, từng cách phát âm. Có lần tôi bị ốm, một bạn đã đưa tôi đi bệnh viện, ngồi chờ cả buổi chỉ để chắc chắn rằng tôi không sao. Khi ấy, tôi đã khóc, nhưng là những giọt nước mắt biết ơn. Còn nơi làm việc, đồng nghiệp coi tôi như em gái. Họ rủ tôi đi cà phê cuối tuần, dạy tôi cách gọi món bằng giọng Hà Nội, rồi kiên nhẫn nghe tôi tập phát âm những từ khó. Những lúc như vậy, tôi thấy mình không còn là một người xa lạ nữa, mà đã thật sự có gia đình thứ hai ngay tại đây. Thời gian trôi nhanh hơn tôi tưởng, từ những ngày đầu bỡ ngỡ, đến hôm nay, khi nhìn lại quãng đường 8 năm đã qua, tôi chợt nhận ra rằng mình đã gắn bó với mảnh đất này nhiều hơn cả một chặng hành trình. Tôi không còn chỉ là một cô gái Lào sống ở Việt Nam nữa, mà tôi đã trở thành một phần của nơi này, từ trong thói quen, trong suy nghĩ, cho đến cả trong trái tim mình. Tôi nhận ra mình đã thuộc về những buổi sáng Hà Nội se lạnh khi tiếng giao hàng vang vọng trong ngõ nhỏ. Tôi cũng thuộc về những buổi chiều mùa thu, lá vàng rơi đầy phố, tôi cùng bạn bè tản bộ và trò chuyện về cuộc sống. Tôi đã quen với hương vị cà phê đậm đặc của quán ven đường, với nhịp sống vội vã mà đầy ấm áp của thủ đô. Có lẽ quê hương không chỉ là nơi ta sinh ra, mà còn là nơi ta tìm thấy tình yêu và sự gắn bó. Với tôi, Việt Nam đã trở thành quê hương thứ hai, nơi tôi được che chở, nơi tôi học cách trưởng thành, và nơi mà mỗi gương mặt thân quen đều khiến tôi thấy mình không hề đơn độc. Và có lẽ, nếu một ngày nào đó tôi phải rời đi, thì tôi sẽ mang theo trong tim một Việt Nam đầy ắp kỷ niệm, đầy ắp tình người, một quê hương thứ hai vĩnh viễn không thể nào phai mờ. Những ngày cuối tháng 8, Hà Nội như khoác lên mình một chiếc áo mới. Đi trên bất cứ con đường nào, tôi cũng thấy màu đỏ rực rỡ của cờ Tổ quốc trải dài khắp phố phường. Những lá cờ không chỉ treo trước các tòa nhà lớn, mà còn dợp khắp từng ngõ nhỏ, từng căn nhà bình dị. Tôi nhớ mình đã dừng lại, ngước nhìn những dải băng rôn căng ngang đường, với những dòng chữ mừng Quốc khánh, và trong lòng tôi bỗng dâng lên một cảm giác vừa lạ lẫm, vừa thân quen. Âm nhạc cũng tràn ngập không gian. Những giai điệu cách mạng vang lên từ loa phát thanh nơi góc phố, xen lẫn với tiếng cười nói rộn ràng của trẻ nhỏ cầm cờ chạy nhảy. Tôi nhìn quanh và cảm nhận rõ rệt không khí chuẩn bị cho một ngày trọng đại. Người dân tỉ mỉ trang trí cửa nhà, quét dọn sân ngõ, ai nấy đều háo hức. Hà Nội vốn đã nhộn nhịp, nay lại càng sôi động hơn, như cả thành phố đang cùng chung một nhịp tim. Khi bước đi giữa dòng người, tôi chợt nhận ra mình cũng bị cuốn theo niềm hân hoan ấy. Dù tôi không sinh ra ở đây, nhưng khoảnh khắc đó, tôi thấy như mình cũng đang chuẩn bị cho ngày hội lớn của chính quê hương mình. Không khí chuẩn bị càng rõ rệt hơn khi đến ngày tổng duyệt diễu binh. Tôi quyết định theo chân mọi người để tận mắt chứng kiến. Từ sáng sớm, khi mặt trời còn chưa lên cao, dòng người đã đổ về các trục đường lớn quanh quảng trường Ba Đình. Tôi cũng len lỏi giữa biển người ấy, vừa hồi hộp, vừa háo hức. Điều khiến tôi ngạc nhiên nhất đó là sự kiên nhẫn và tinh thần của mọi người. Có cụ già chống gậy nhưng vẫn cố đứng từ rất sớm, có em nhỏ được bố mẹ bế trên vai, và cả những nhóm bạn trẻ mang theo nước uống, quạt tay để chờ đợi. Trời khi nắng gắt, khi bất chợt đổ mưa rào, nhưng không ai rời đi. Mọi người vẫn nán lại, chỉ để được nhìn thấy khoảnh khắc những đoàn quân bước đi oai phong trong buổi tổng duyệt. Tôi đứng trong đám đông, cảm giác như tim mình hòa chung một nhịp với hàng nghìn trái tim xung quanh. Không ai bảo ai, nhưng tất cả đều cùng hướng ánh mắt về phía trước, lặng lẽ chờ đợi. Khoảnh khắc ấy, tôi hiểu rằng tình yêu đất nước nơi đây mạnh mẽ đến nhường nào. Đứng giữa biển người hôm ấy, tôi chợt lặng đi, không chỉ bởi sự đông đúc, mà bởi một cảm giác khó diễn tả. Tôi thấy tình yêu nước của người Việt không chỉ nằm trong khẩu hiệu hay những lá cờ tung bay, mà nó hiện diện trong từng ánh mắt, từng cái nắm tay, từng khoảnh khắc chờ đợi đầy kiên nhẫn. Tôi nhìn thấy một bác trung niên cẩn thận lau chiếc cờ nhỏ cho con trai mình, như muốn trao lại niềm tự hào từ thế hệ này sang thế hệ khác. Tôi nghe tiếng một cô bé hỏi mẹ, bao giờ các chú bộ đội sẽ đi qua hả mẹ? Câu hỏi ngây thơ mà lại chan chứa niềm háo hức. Tôi bắt gặp cả nụ cười rạng rỡ của những người thanh niên khi bàn luận về quân phục, về những bước chân đều tăm tắp sắp xuất hiện. Trong khoảnh khắc ấy, tôi thầm nghĩ, có lẽ trên thế giới này, hiếm nơi nào người dân lại yêu nước bằng một tình cảm mộc mạc, giản dị, nhưng mãnh liệt đến thế. Và tôi hiểu,
Tình yêu ấy không chỉ được thể hiện trong ngày lễ, mà nó là một phần trong cuộc sống thường nhật của họ. Nó thấm vào từng hơi thở, từng cử chỉ, để rồi gom lại thành sức mạnh chung, khiến tôi, một người con xa xứ, cũng cảm nhận được sự rung động sâu xa trong trái tim mình. Trong lúc đứng giữa biển người ở Hà Nội, tôi chợt nhớ về những lần dự lễ Quốc khánh tại quê hương mình. Ở Lào, ngày ấy cũng rất thiêng liêng. Người dân tập trung trước quảng trường trung tâm, treo cờ, tổ chức văn nghệ và cùng nhau ôn lại lịch sử. Tôi nhớ có lần, ở thị trấn quê tôi, mọi người tụ họp trên một khoảng sân rộng, cùng nhau xem các tiết mục múa truyền thống. Trẻ em mặc trang phục dân tộc, người lớn thì ngồi trò chuyện, chia sẻ bữa cơm giản dị ngay tại sân. Lễ kỷ niệm ở Lào không có những đoàn diễu binh hùng tráng, không có tiếng nhạc rộn ràng khắp phố phường như ở Hà Nội. Khi so sánh với quê hương mình, tôi càng nhận ra sự đặc biệt trong những ngày này ở Hà Nội. Tình yêu nước của người Việt không chỉ nằm trong những nghi lễ trang trọng, mà nó lan tỏa khắp phố phường, chạm đến cả những người ngoại quốc như tôi. Tôi vốn chỉ định đi xem cho biết, nhưng rồi chẳng hiểu từ khi nào tôi đã hòa mình vào niềm hân hoan chung. Tôi thấy mình cũng nôn nao khi lá cờ đỏ sao vàng tung bay trong gió, cũng hồi hộp chờ đợi từng đoàn quân sắp xuất hiện. Mỗi tiếng hô vang, mỗi tràng vỗ tay từ đám đông đều khiến tim tôi rung lên, như thể tôi không còn là một khán giả đứng ngoài, mà thật sự là một phần của họ. Đó là lần đầu tiên tôi cảm nhận rõ rệt tình yêu Tổ quốc có thể vượt qua mọi ranh giới, mọi quốc tịch. Tôi là người Lào, nhưng trong khoảnh khắc ấy, tôi thấy mình cũng yêu đất nước Việt Nam như chính quê hương của mình. Và chính điều đó đã khiến tôi thêm gắn bó, thêm trân trọng quãng thời gian được sống nơi đây. Đến ngày lễ chính thức, tôi không ra đường nữa. Tôi đã có đủ những trải nghiệm giữa dòng người trong những ngày tổng duyệt, và hôm nay tôi muốn được nhìn toàn cảnh một cách rõ ràng nhất. Thế nên, tôi ngồi trước màn hình TV trong căn phòng nhỏ của mình, chuẩn bị một tách trà nóng, rồi chờ đến giờ truyền hình trực tiếp bắt đầu. Khi tiếng nhạc mở màn vang lên, khung hình hiện ra quảng trường Ba Đình rộng lớn, trái tim của Hà Nội, tôi bỗng thấy mình như cũng có mặt nơi ấy. Không còn chen chúc, không còn những bước chân dồn dập quanh tôi, mà là một sự yên tĩnh, để tôi có thể tập trung cảm nhận từng hình ảnh, từng âm thanh. Tôi nhận ra, dù không hòa vào dòng người, nhưng cách ngồi lặng lẽ trước màn hình cũng cho tôi một trải nghiệm rất khác, trang nghiêm, trọn vẹn và đủ để trái tim tôi đập theo từng nhịp bước đang hiện ra trên màn hình. Qua màn hình TV, từng khung hình hiện ra rõ rệt như một bức tranh sống động. Tôi lặng người khi thấy những hàng quân diễu binh tiến bước đều tăm tắp, từng bước chân mạnh mẽ vang lên như nhịp tim của cả dân tộc. Những khuôn mặt nghiêm nghị, những ánh mắt kiên định, tất cả toát lên một sức mạnh không thể lay chuyển. Rồi lá cờ đỏ sao vàng được rước đi trong tiếng nhạc hùng tráng, tung bay giữa quảng trường rộng lớn. Tôi thấy những người ngồi gần màn hình cũng bất giác đứng dậy, đưa tay lên ngực. Dù chỉ qua hình ảnh, tôi vẫn cảm nhận được niềm tự hào lan tỏa như một dòng chảy vô hình đi qua mọi trái tim. Tiếp đó là khối dân quân, những con người bình dị trong đời thường, nay khoác lên bộ quân phục, sải bước ngang hàng cùng các lực lượng khác. Họ không phải những người lính chuyên nghiệp, nhưng bước chân của họ vững vàng, đầy tự tin, như lời khẳng định rằng tình yêu Tổ quốc không của riêng ai. Khi màn hình chuyển sang hình ảnh thiếu nhi, tôi thấy những em nhỏ tay cầm bóng bay, gương mặt rạng ngời trong bộ trang phục trắng tinh khôi. Tiếng cười trẻ thơ hòa vào tiếng nhạc như một khúc ca của tương lai, khiến khung cảnh bỗng trở nên vừa thiêng liêng, vừa ấm áp lạ thường. Và rồi, trong khoảnh khắc màn hình chuyển cảnh, tôi bỗng thấy lá cờ của đất nước mình, quốc kỳ Lào, xuất hiện trong đoàn diễu binh. Ngay sau đó, những bước chân đều đặn của khối quân đội Lào tiến qua quảng trường. Tôi bất giác nín thở, tim như dừng lại một nhịp. Tôi thấy những người lính ấy bước đi đường hoàng, uy nghiêm, vai sánh vai cùng bạn bè quốc tế. Trong lòng tôi dâng lên một niềm xúc động mãnh liệt. Ở nơi xa quê hương, tôi vẫn được nhìn thấy hình ảnh của đất nước mình xuất hiện trong một đại lễ trọng đại của Việt Nam. Khoảnh khắc đó, tôi không còn chỉ là một người khách đang dõi theo qua màn hình, mà như đang đứng ngay tại quảng trường, hòa trong dòng người, để cổ vũ cho cả hai dân tộc. Một niềm tự hào to lớn dâng trào, tự hào vì tôi là người Lào, và cũng tự hào vì Việt Nam coi Lào là anh em, gắn bó keo sơn, không bao giờ rời xa. Ngồi trước màn hình hôm ấy, tôi thấy trong lòng mình dâng trào một cảm xúc rất khó gọi tên. Đó không chỉ là niềm vui khi thấy quân đội Lào sải bước trong lễ diễu binh, mà còn là một sự gắn bó sâu sắc, như thể chính tôi cũng đang góp mặt trong đại lễ của Việt Nam.
tôi chợt nhận ra mình mang trong tim hai niềm tự hào song hành. Một niềm tự hào vì là người con của nước Lào, một dân tộc nhỏ bé nhưng kiên cường, luôn giữ vững tình nghĩa với bạn bè. Và một niềm tự hào khác vì tôi đã trở thành một phần của Việt Nam, nơi tôi sống, học tập và được yêu thương như người thân trong gia đình. Cảm giác ấy khiến tôi rơi nước mắt, không phải nước mắt buồn tủi, mà là giọt nước mắt của sự biết ơn, của niềm hạnh phúc khi được đứng giữa hai quê hương, để rồi thấy rằng mình thật sự may mắn. Tôi hiểu, tình anh em Việt, Lào không chỉ nằm trong khẩu hiệu hay lời ca, mà còn sống động ngay trong trái tim của những con người bình dị như tôi. Đang chăm chú dõi theo màn hình, bỗng nhiên không gian như lắng lại. Cả âm nhạc, tiếng bước chân diễu hành, tiếng reo hò của đám đông bỗng nhường chỗ cho một âm thanh trầm ấm và quen thuộc. Đó chính là giọng nói của Bác Hồ vang lên qua loa phát thanh. Giọng nói ấy không ồn ào, không cao giọng, nhưng từng chữ lại như dội thẳng vào trái tim tôi, không có gì quý hơn độc lập, tự do. Tôi ngồi bất động, từng âm điệu vang vọng trong căn phòng nhỏ, khiến tôi có cảm giác như thời gian đã ngừng trôi. Tôi không còn chỉ là một khán giả đang xem truyền hình, mà như được đưa ngược về năm tháng lịch sử, khi cả một dân tộc đứng lên giành lại quyền sống, quyền tự do, quyền mưu cầu hạnh phúc. Khoảnh khắc ấy, tôi thấy rùng mình, giọng Bác như vượt qua cả không gian và thời gian, để một cô gái Lào ngồi nơi đây cũng có thể cảm nhận được sức mạnh bất diệt của hai từ tự do. Giọng Bác vang lên, bất giác tôi nhớ về những năm tháng còn ngồi trên ghế nhà trường ở Lào. Trong những tiết học lịch sử, thầy cô của tôi từng kể về một vị lãnh tụ vĩ đại của Việt Nam, Chủ tịch Hồ Chí Minh. Tôi vẫn nhớ rõ sự trang nghiêm trong ánh mắt thầy khi nhấn mạnh rằng người không chỉ là niềm tự hào của Việt Nam mà còn là biểu tượng của khát vọng tự do cho cả nhân loại. Ngày ấy, tôi chỉ nghe, chỉ chép lại bài giảng vào vở. Tôi chưa hình dung hết sức nặng của những lời nói ấy. Nhưng hôm nay, khi ngồi ở Hà Nội, nghe lại giọng Bác trong ngày Quốc khánh, tôi mới thật sự thấu hiểu. Tôi thấy rõ hơn sự kính trọng mà người dân Lào dành cho Bác. Không phải ngẫu nhiên mà ở nhiều ngôi trường, nhiều con đường tại Lào mang tên Hồ Chí Minh. Hình ảnh ấy không chỉ để tưởng nhớ, mà còn để nhắc nhở chúng tôi, những thế hệ sau, về một tình bạn thủy chung và về lý tưởng cao đẹp mà Bác để lại cho toàn nhân loại. Càng lắng nghe, tôi càng thấy những lời Bác nói không chỉ dành riêng cho người dân Việt Nam, mà như thể đang vang vọng đến toàn nhân loại. Không có gì quý hơn độc lập, tự do, đó không phải chỉ là khẩu hiệu trong một giai đoạn lịch sử, mà là một chân lý vượt thời gian. Tôi nghĩ đến những dân tộc còn đang chịu cảnh chiến tranh, nơi mà tiếng súng vẫn át đi tiếng cười của trẻ thơ. Tôi nghĩ đến những con người phải rời bỏ quê hương để tìm kiếm một cuộc sống an toàn hơn. Với họ, độc lập và tự do không phải điều hiển nhiên, mà là giấc mơ chưa chọn. Chính vì vậy, khi ngồi trong căn phòng nhỏ ở Hà Nội, nghe giọng Bác Hồ, tôi cảm giác như mình đang lắng nghe tiếng nói thay cho tất cả những khát vọng ấy. Đó là tiếng nói về công bằng, về quyền được sống, về một thế giới nơi ai cũng có thể ngẩng cao đầu và mỉm cười bình yên. Và tôi biết đó chính là lý do khiến giọng Bác trở nên bất diệt, vì người không chỉ nói cho Việt Nam, mà còn nói thay cho hàng triệu trái tim khắp hành tinh này. Và rồi, khi những lời cuối cùng của Bác vang lên, tôi không kìm được nước mắt. Giọt nước mắt ấy rơi xuống không phải vì buồn, mà vì trong tim tôi trào dâng một niềm tin mãnh liệt. Tôi tin rằng chỉ cần loài người còn trân trọng hai chữ tự do, thì công lý và hòa bình vẫn luôn có chỗ đứng trên thế gian này. Tôi thấy mình thật nhỏ bé, chỉ là một cô gái ngồi trong căn phòng nhỏ ở Hà Nội, nhưng lại đồng thời cảm thấy kết nối với cả thế giới rộng lớn. Như thể giọng nói ấy đã thắp lên trong tôi một ngọn lửa của niềm tin rằng mọi dân tộc đều có quyền được sống hạnh phúc, mọi con người đều có quyền mưu cầu an lành cho gia đình mình. Khoảnh khắc đó, tôi tự hứa với bản thân, dù đi đâu, làm gì, tôi cũng sẽ luôn giữ trong tim thông điệp mà Bác để lại. Không chỉ để nhớ về một ngày Quốc khánh trọng đại, mà còn để nhắc mình rằng hòa bình và công lý là món quà quý giá nhất mà chúng ta phải cùng nhau gìn giữ. Sau khi giọng Bác lắng lại, tôi ngồi yên rất lâu. Trong lòng tôi trào dâng bao ký ức của 8 năm đã qua. 8 năm, khoảng thời gian không quá dài so với cả cuộc đời, nhưng đủ để tôi học được thật nhiều điều từ con người nơi đây. Người Việt dạy tôi về lòng kiên cường. Tôi thấy họ vượt qua những khó khăn bằng một tinh thần bền bỉ đáng kinh ngạc. Từ những bác lao công làm việc xuyên đêm giữa trời mưa, đến những người bán hàng rong rong ruổi khắp phố, tất cả đều toát lên một ý chí mạnh mẽ, dù cuộc sống vất vả, nhưng không bao giờ bỏ cuộc.
Người Việt cũng dạy tôi về tinh thần đoàn kết. Tôi từng chứng kiến cảnh cả xóm chung tay dựng lại mái nhà cho một gia đình bị sập sau trận mưa bão. Không ai tính toán thiệt hơn, không ai so đo công sức, chỉ thấy sự đồng lòng lan tỏa. Chính khoảnh khắc ấy khiến tôi hiểu rằng sức mạnh của một dân tộc không chỉ nằm ở quân đội hùng cường, mà còn nằm trong sự gắn bó của từng con người bình dị. Và trên hết, tôi học được từ họ tình nghĩa sâu nặng. Tình nghĩa ấy không chỉ thể hiện trong gia đình, mà cả với bạn bè, hàng xóm, và cả với một cô gái xa lạ như tôi. Nhờ tình nghĩa ấy, tôi mới có thể đi qua những ngày lạc lõng ban đầu, để rồi cảm thấy mình thuộc về nơi này. Khi nghĩ lại những năm tháng ấy, tôi nhớ nhất là những kỷ niệm tưởng chừng rất nhỏ, nhưng lại đủ sức làm ấm lòng tôi. Tết Nguyên đán đầu tiên ở Việt Nam, tôi được một gia đình bạn học mời về quê ăn Tết. Tôi còn nhớ cảm giác lạ lẫm khi nhìn thấy chiếc bánh chưng xanh vuông vắn đặt trên mâm. Họ cắt bánh, chia cho tôi miếng ngon nhất, vừa cười vừa nói, con xa nhà rồi, coi như đây cũng là nhà của con. Khi ấy, hương vị của bánh chưng không chỉ là vị dẻo của nếp, béo của thịt, mà còn là vị ngọt ngào của sự đón nhận. Rồi có một lần đi dã ngoại cùng nhóm bạn Việt Nam. Chúng tôi lên một ngọn đồi gần ngoại ô Hà Nội, trải bạt, nướng ngô, ca hát. Trong tiếng đàn guitar và tiếng hát vang giữa không gian rộng mở, tôi cảm thấy mình thật sự là một phần trong vòng tròn ấy, không còn khoảng cách nào giữa người Lào và người Việt. Và có cả những lúc khó khăn, tôi từng bị sốt cao giữa đêm. Một bác hàng xóm biết tin đã gõ cửa, mang sang cho tôi nồi cháo nóng. Bác ngồi chờ đến khi tôi ăn xong, rồi dặn dò từng lời như mẹ dặn con. Tôi lặng lẽ rơi nước mắt, cảm thấy may mắn vì giữa đất khách tôi vẫn có một mái nhà đầy tình người. Và hôm nay, khi ngồi trước màn hình TV để theo dõi đại lễ, tất cả những kỷ niệm ấy bỗng ùa về trong tôi. Từng mảnh ghép nhỏ của quá khứ, từ cái Tết đầu tiên, buổi dã ngoại vui tươi, đến khoảnh khắc bệnh tật được che chở, giờ đây hòa vào nhau, trở thành một dòng cảm xúc dạt dào. Tôi nhận ra, chính những điều tưởng chừng bình dị ấy đã dệt nên sợi dây gắn bó bền chặt giữa tôi và mảnh đất này. Không phải những sự kiện lớn lao, mà chính những hành động nhỏ bé, những cái ôm, những lời hỏi thăm mới khiến tôi cảm thấy mình thực sự là một phần của Việt Nam. Khi lá cờ tung bay, khi tiếng nhạc diễu hành vang lên, tôi không còn nhìn Việt Nam bằng đôi mắt của một vị khách nữa. Tôi nhìn bằng trái tim của một người thân, một người con đã tìm thấy chỗ dựa của mình. Và trong giây phút ấy, tôi biết rõ nơi này đã in sâu vào đời tôi, như máu thịt, như gia đình. Chính trong buổi sáng ngày mùng 2 tháng 9 này, tôi mới thấm thía hết ý nghĩa của những gì mình đang trải qua. Tôi hiểu rằng, Quốc khánh không chỉ là ngày để người Việt tưởng nhớ lịch sử và tôn vinh Tổ quốc, mà còn là ngày để những người như tôi, một cô gái Lào xa quê, được cảm nhận rõ ràng sự gắn kết thiêng liêng giữa hai dân tộc. Khi tiếng nhạc hùng tráng vang lên, tôi thấy trái tim mình hòa chung nhịp đập với hàng triệu người dân Việt Nam. Tôi không đứng ngoài, tôi không còn là một nhân chứng xa lạ. Tôi đã là một phần trong niềm hân hoan ấy, dù chỉ ngồi trong căn phòng nhỏ ở Hà Nội. Với tôi, không chỉ là ngày Quốc khánh của Việt Nam, nó còn là ngày tôi khẳng định mối dây tình cảm bền chặt của mình với đất nước này. Một ngày đặc biệt khi tôi vừa nhớ về quê hương Lào, vừa thấy mình may mắn vì có thêm một quê hương thứ hai để yêu thương, để tự hào. Khi buổi lễ khép lại, tôi vẫn ngồi lặng trước màn hình một lúc lâu. Âm vang của những khúc nhạc, hình ảnh những bước chân rắn rỏi vẫn còn nguyên trong tâm trí. Nhưng hơn tất cả, điều đọng lại trong tôi là một ước mong giản dị, giá như trên thế giới này, mọi nơi đều có thể sống trong hòa bình như khoảnh khắc hôm nay. Tôi nghĩ đến những đứa trẻ ở khắp nơi, chúng xứng đáng được lớn lên trong tiếng cười, chứ không phải trong tiếng bom đạn. Tôi nghĩ đến những người mẹ, những người cha, xứng đáng được tiễn con đến trường mỗi sáng, thay vì phải tiễn đưa ra chiến trường. Và tôi nghĩ đến những dân tộc còn phải đấu tranh cho quyền được tự do, họ cũng xứng đáng được ngẩng cao đầu, sống trong độc lập và an lành. Trong lòng tôi, mong ước ấy không chỉ dành riêng cho Việt Nam hay cho Lào, mà cho cả nhân loại. Bởi vì khi hòa bình tồn tại, chúng ta mới có thể trân trọng từng ngày sống, mới có thể xây dựng tình bạn và tình anh em bền lâu như tôi đã từng cảm nhận nơi đây. Trong giây phút lòng tôi tràn ngập niềm tin vào hòa bình, tôi lại nghĩ đến tình anh em Việt, Lào. Suốt 8 năm qua, tôi đã không chỉ nghe mà còn được sống trong tình nghĩa ấy. Nó không phải là những lời hô hào sáo rỗng, mà hiện hữu trong từng cử chỉ giản dị, trong sự đối đãi chân thành mà người Việt dành cho tôi, một cô gái đến từ bên kia dãy Trường Sơn. Và hôm nay,
khi thấy lá cờ của hai đất nước cùng tung bay, khi nghe lại giọng Bác Hồ thiêng liêng vang vọng, tôi càng thấm thía câu hát mà cả hai dân tộc đều thuộc: Việt, Lào hai nước chúng ta, tình sâu hơn nước Hồng Hà, Cửu Long. Đó không chỉ là một câu hát mà là một lời thề son sắt. Nó nhắc nhở tôi rằng dù mai này đi đâu về đâu, tôi vẫn luôn mang trong tim mối dây tình cảm thủy chung bền chặt này, một tình nghĩa mà không dòng sông nào có thể đo được, không thời gian nào có thể xóa nhòa. Vì thế, khi nói ra lời này, tôi cảm thấy vô cùng chân thành. Sau 8 năm ở Việt Nam, tôi không chỉ tìm thấy một quê hương thứ hai, mà còn tìm thấy một phần của chính mình. Và tôi biết, dù mai này đi đâu, thì mảnh đất này và con người nơi đây sẽ mãi ở lại trong trái tim tôi. Đó là câu chuyện của tôi, một người con Lào đã tìm thấy quê hương thứ hai nơi đất Việt. Nhưng còn bạn thì sao? Bạn có một kỷ niệm nào thật đặc biệt, thật xúc động về Việt Nam không? Hãy chia sẻ cùng tôi trong phần bình luận bên dưới, để chúng ta cùng lan tỏa những câu chuyện đẹp về tình người và quê hương. Và đừng quên nhấn like, đăng ký kênh Kể Chuyện Xuyên Việt để không bỏ lỡ những câu chuyện tiếp theo, những hành trình đầy cảm xúc, chân thật và giàu ý nghĩa.